Mẹ mọi người cháy hết nhưng ông này không chết. Tôi không thể tin được. Is it Nick? He's alive. Nick, confirm your position. I'm 200 meters from the door. Bearing 320. But I'm injured. I need help. Này bị thương này. Mẹ dính này bị thương. Úi rồi. Thôi xong. Bro. Very upgrade. Thế này là cái Asian One. Bạn này thì bác lại xin. Tần này không phải anh nô lệ nữa. Này, sao bị bóp chết. Nhanh mẹ lên hộ cả. Bật cho phát bác này tí. Cút. Do min người này khỏe vãi lệnh luôn. Ui giời. Nên là ở lần này là mình không bị delay ấy. Thanh niên A, thanh niên B chảy máu ấy, hiểu không? Nên là chúng ta có đủ thời gian để chúng ta cứu thằng này. Chạy. Bây giờ là bắn ấy. Để mấy con này vồ vồ đốt tổ của nó. Ui giời. Cái đèn này khổ. Lại còn vứt được đi chứ. À vứt đi thì mà có chuyện nhỉ. Nhưng mà nếu mà xài thì lại dễ quá. Em bây giờ quay lên cái chỗ tàu rồi thôi. Charges were a godsend. Feels like this whole damn place is coming down. Salim, he's still alive. Salim. Ô, Salim bị kẹt rồi à? Salim, come in, man. Are you there? Tôi bị bao vây rồi. Tôi đang gặp rắc rối á. Có quá nhiều vampire đây. Damn it. Vampify. Nhưng mà quay lại chết. Cho anh Iraq tòi. We will see you on the other side, vậy này. Don't leave the man behind. You're wrong. Salim is one of us now. Marines don't leave their own behind. You hear me, Salim? You hear me, Salim? Jason và Salim. Tell him yourself. Coming to get Ông tự mà đi bảo thằng con của ông này, tôi sẽ cứu ông. Jason đến quay trở lại thành phố á và giải cứu Salim này. Thành phố của mấy anh rơi. Nên nó sẽ có trường đoạn khác của Jason. Ô cái đoạch. Úi giời. Mẹ có cái cây này xiên liên tục. You've come to join the fun. Đoạn này nó hoành tráng hơn. Nên nó sẽ có rất là nhiều cái QC luôn. Xôi. Hết mẹ đạn rồi.
thay đạn. Nó sẽ xiên thằng này. Ui rồi, cho một trận. Ui rồi. Mẹ cái này mà xiên ác nhỉ? Seriously, just throw that thing at me. I did. Let's get out of here. Nên là ở cái trường đoạn này là khả năng là rất là lớn nếu mà quay lại là cả hai nhân vật đều chết ấy. Nếu mà chúng ta có được hết mấy QT thì là chúng ta chạy được. Té ra còn bắn cái gì nữa. Cái thang này mà kéo được 5-6 thang tạm. Trông rách vãi lành luôn. Takes more than a few bats to kill you. Oh man, that was unfucking believable. Those things were all over us, but me and Salim busted through them like it was the last down of the goddamn Super Bowl. Listen up. We're not out of the woods yet. What I see in front of me, You are the you're best. the best. Kinh quá nhỉ. Fuck that. Best of the best. We Best of the will best. get home. Nhưng mà chưa xong đâu mẹ. Hoorah. Bên điều khiển Rachel à? Nên là nếu mà như cái lần trước mình chơi là con này đang nằm ở trong cái kén ấy. Lần này nó xanh hơn bao nhiêu. This way! Hurry! Tức là để mình kiểm tra lại, hình như là cái nó chỉ xảy ra khi mà chúng ta có Eric ấy. Nhưng mà chỉ khi mà chúng ta chọn là mà yêu anh yêu trở lại anh Eric ấy, thì thằng này nó mới giúp mình ấy. Còn không thằng này nó ném cho mẹ trong kén. Cho tiếc là mình không xem lại được mấy cái trước nhỉ. Nên là cái Ultrawide ở phần này rất là quan trọng này. Dr. Stock. Trèo lên cái coi. Búa chơi nhanh thế. Hai đứa yếu nhất thì trèo cuối. Good. Come on. We go together. Có cái gì đấy? Ui dồi. Ui dồi, đoạn này có cái con này. Nó sẽ có Dr. Shock. Nhưng cái sự việc nó vẫn xảy ra như lần trước. Glory? Ui dồi. Cái biểu diễn ấy. Cứu anh em. Cắn đấy. Chết rồi. Đá đấy pha. Úi dồi. Đá cho phát bành vực. Kiểu là This is Sparta. Đá. Damn it. Shit, I never should have let her go. You never should have brought her here. Thằng này cũng đang buồn này. Nhưng mà nếu mà chúng ta không để con kia lại phòng nhá thì đến cuối cái chapter đấy là nó sẽ giết thằng Eric ấy. Nên là cái mà kiểu như là cái xa nhất mà cái con Cleric kia nó đến được là cái chỗ hầm mộ ấy. Còn là chúng ta không thể gánh được nó thêm nữa. Gánh thêm nữa là thằng Eric nó sẽ bị chết ấy. Như mình nói là thằng Eric này rất dễ chết trong cả game.
cái tượng xuống. Tìm bây giờ đông vãi. Chưa đến đoạn này là có 3 thanh niên thôi. À đâu, có 2 thanh niên nhé. Có mỗi thằng Jason với Salim. Tầm này có 5 người luôn. Nên là Jason với Salim là cái nhân vật khó chết nhất ở phần này. Hoặc là chắc thằng Jason này là nhân vật khó chết nhất. We made it. Soak up those rays, guys. Soak it all up. Ui rồi. Thật xỉu. You still with me, buddy? We got two alive. Very fucking ready to go home, Marines here. Dropkick to Coyote 2. Radio check. Over. Chúng tôi còn 5 phút đã đến cái vị trí của mọi người. Như cái nó sẽ nâng cấp đến cái phần Air Support. Nhưng mà cái thằng Merwin này nó đã sửa cái radio này để gọi nên là những người sống sót có thể gọi trợ giúp này. Nên là Air Support đã ở xung quanh này. Nên là nếu mà chúng ta lựa chọn là Eric, hình như là lúc đầu là chọn luôn là Air Support thì là nó sẽ đến thẳng cái đoạn này là nó sẽ không cần phải sửa radio ra. Nhưng ở lần trước chúng ta chơi là rõ ràng chúng ta không có Air Support ấy. Bởi vì cái radio này đã không sửa bởi thằng ấy chết từ lâu rồi mà. Nhưng phần này nó thay đổi cũng tương đối là nhiều. We got back up again. We beat the enemy. I forgot how bright it is out here. You think those shepherds are still around here? I could use a cold one. Nên là quay lại cái lỗ này à? My boy. He must be worried about me. Nhật thực ấy. Cứ cười vui đi mẹ. No, not again. Té. Ui giời. Inside! Get inside! Now! We stay out here! We die! Trong này mấy bác chăn cừu rồi hết rồi. Shore up the defenses! Lock this place down tight! Tập này là có 5 thằng luôn. Không phải là lần trước 2 thằng mẹ. Nên là có rất nhiều nhân lực. How long until the damn eclipse passes? 6 minutes, Mac. We just need to hold out. This is way too long. You can't rush the damn moon. They're breaking inside. Nên là trong cả buổi tối không ra mẹ. Nhật thực thì ra ảo vãi linh. Cái ăn hành. Úi giời. Anh có chú à? Kéo được chú. Nhưng tưởng là cái bọn này phải hết đạn từ lâu rồi. Xiên chả pha. Ui dồi, đâm. My last clip. Anyone got any more bright ideas? Kiểm tra xong có cái gì không? Hai thằng kia nó còn lấy cái này là xài. Ui cái này nhiều vãi lành luôn. Flares? Where's the ammo? Light them. We can hold them off.
Này, dí này một người nó làm dao đấy. Kìa, team này chuyển đang chơi dao hết. Hình gấu nhỉ. It's been interesting knowing you. Mày vồ chị à? Tổ kinh nhỉ, mẹ gấu vãi lành luôn. Úi dồi. Úi dồi, đâm. Bây giờ đến anh ấy trổ tài. Nên là ở cái đoạn này mỗi nhân vật nó sẽ có một số cái kiểu lựa chọn, kiểu là QTE ấy. Cái này như yếu nhất rồi. Ui, con này nó còn mẹ rock kick mình nữa. Chết rồi mẹ. Ui dồi, nó đá. Ui dồi. Dí này, nó đâm. Ui dồi. Sắp mặt. Anh này có vẻ chơi dao giỏi hơn, nhưng mà vẫn bị sốc mặt. Cho nó phát. Úi dồi, đâm. Cắt tiết. Úi dồi. Úi dồi. Nên là cái phần này nó đổi sang một nút hết. Chơi rất là dễ. Mẹ, chơi tả. Chết con mẹ. Thế đúng kiểu bộ óc chó nhỉ, mẹ cả đêm không ra, tự nhiên buổi sáng nhật thực để đợi ra, chết mẹ hết. Good. Sao mình cũng chẳng thấy có e-support đâu nhỉ? Nên đúng ra là e-support nó phải đến sớm hơn. Đợi mấy ông e-support thì tội chết con mẹ. Nên là mình chẳng cảm thấy nó chả thay đổi gì so với cái phần kia. Bởi vì cái e-support này nó vẫn đến sau khi cái sự việc này xảy ra thôi. Nên là chúng ta vẫn phải đánh QTE ấy. Nên là cái khoảng thời gian là QTE này là hoàn toàn là cả team chúng ta có thể bị chết ấy. Là chết hết ở cái đoạn này này. Hoặc là một số nhân vật ấy. Thank God. We made it. Như là Salim bị bắt hay sao? Nhìn thanh niên mặc đồ khác nên bị tùm ấy. Ở đó vẫn bình thường nhé. Là mình tưởng là bị tùm. Năm người sống.
Cái lần này là Sally lên máy bay à? Lần trước là đi bộ về gặp một thằng con thôi. Nên nó hơi bị khác một tí nữa. Nên là đây sẽ là cái sự khác biệt giữa e-sport thôi. Gặp thằng bác kia, bác kể chuyện. The mind is its Eat own out, place, eat play. and in itself can make a heaven of hell, a hell of heaven. Hell of heaven. Bravo! Bravo! It appears Làm tốt your lắm. charges have emerged from their hell in one piece, although this ordeal will continue to haunt them for the rest of their lives. Đùa bác. I look forward to our next encounter. Perhaps I'll choose a story that's a little more homely next time, somewhere you'll be guaranteed of a decent night's sleep. Rest assured, wherever it is, you'll find it extremely hard to leave. Until the next time. Bác này sẽ đợi đến câu chuyện khác. Bác Nguyễn Ngọc Ngạn đợi câu chuyện khác của bác. Nên là cái phần này nó có 4 game mà. Nó chia làm 2 season là có 8 game ấy. Nên đây là game số 3 trong cái season 1. Còn là lên kế hoạch là nó sẽ có 8 game ấy. Còn dựa vào cái việc game nó bán bao nhiêu thì nó sẽ ra nhiều game hơn ấy. Hoặc là có ra đủ 8 game hay không ấy. Nên là về cơ bản đây là cái kết thúc xịn nhất, giống như trong phim ấy. Khi mà tất cả các nhân vật đều sống chẳng hạn. Còn lại nó có nhiều cái phiên bản khác nhau của cái này ấy. Hiện như là con Rachel bị bỏ vào trong cái kén ấy, thay vì là nó xuất hiện ở đoạn cuối này. Tất nhiên là cái đoạn này nó hoàn thiện rất là nhiều ấy. Đoạn kia là mình chỉ có thể bảo toàn là cái mạng sống nó tạm thời ấy. Sao phải dựa bọn này nó lấy cái con kia ra. Lấy được cái ký sinh trùng này. Ui. Cô check. The best of the best, huh? Or so they advertised. Fuck! Now how many times do I have to keep telling you the same damn Thằng story? này kiểu như là I understand. là The Fox Recon. Thằng này có Special Force. Jazz, the whole fucking thing was irregular. Such as why you allied with an enemy combatant? You weren't Combatant? fucking there! Those things were ripping us to shreds. I don't give a damn who it was. We needed all the help we could get. I stepped back into that hell to save Salim. And that man was worth 5 of you people. Semper fucking fi! Semper fucking fi. So they cooperated with an Iraqi soldier down there? Republican Guard, if you can believe it. Republican Guard. Must have made a hell of an impression for Kolchak to go back for him. Cái này là Salim rồi. I'm dying to meet this guy. I am not answering any more questions until I see my son. That's not how we do things around here. Bác này là bị tốm đấy, không phải việc được gặp thằng You thằng don't con. have a clue. Jason came back for me. What does that tell you? Down there, this damn war of yours was over. I'd like to talk more about the entity. Entity The thực thể. vampires. I'm finding it very hard to believe that you killed those things with that. Untie me. Tao giết cho And con. I'll show you how I did it. The analysis team are still pulling specimens from the site. It's carnage down there. They used dynamite? We Oh, don't just know how no. they got their hands on it. No. No. I told you already. It was a city, a goddamn city full of those things. There were cocoons down there. Fucking thousands of them. Thằng này bên nói này như cả bọn này nó tưởng là hoang tưởng ấy. Too many. Overall's sake, they're fucking burdened. Ok. This is like winter. Thế hai cái bọn này như kiểu là government cover up ấy. Ah, and here we have Colonel Eric King. our in-house genius. He definitely got more than he bargained for. Nên lần này là anh này không bị nằm trong túi xác. These things, they're advanced. They're stronger than us, more intelligent than us. If you want to get ahead of this, you need to start taking me seriously. None of us doubt the severity of the situation, Colonel.
A number of people have died. I made it out alive. And I'm gonna make sure those things stay buried in that hellhole where they belong. Let's move on to Kayla. Killers. À, Killer cái dự án thằng này. Này là cái chất lỏng của người ta. Well, Chất lỏng mà cứu cái con này. this is Miller. He'll be fully debriefing you. Debriefing? You need to get your damn priorities straight. Those things are still down there. What are you doing about them? There will be plenty of time to talk things through. Right now, I suggest you count your blessings that you came through the other side. It's nothing short of a miracle that you survived down there. I learned not to rely on anyone but myself. I was stronger than them all. We'll be back shortly. À, cái đoạn nó điểm qua hết mấy cái năm nhân vật này. Janet's making hot pot. You bet your ass we're on. Bọn này mà đi ăn lẩu đấy. I'll never get used to this job. Why would you want to? Myler and Brooke. Small blessings. Still, what do you make of it all? Doesn't matter what I think. Only thing that matters is controlling the flow of information. As far as the world knows, not a damn thing happened here. Nên bọn em là kiểu là government cover up. Kiểu mấy cái kiểu như là bọn chuyên đi che đậy thông tin ấy, về alien nữa kiểu ấy. Mình tưởng là cái bọn CIA là nó còn hơi bọn này, nhưng mà bọn ấy còn chết cả CIA. Nên nó sẽ cho mình cái xem cái câu chuyện tiếp theo thôi. Think of the most profound thing you've ever done. The most beautiful thing you've ever created. And I promise you, it's nothing compared to watching the life bleed out of someone. To see the fear in their eyes. To feel them pawing at you for release. To hear them pleading, begging. That's true art. That's what you have to be, an artist. I've left my mark on the world. Have you? Này như kiểu là so nhỉ. Cái này là sẽ là cái season finale là cuối cùng này. The devil in me ấy. Con quỷ ở trong tôi. Cái này, nên là cái này nó rất là hay. Nên mình sẽ quay lại chơi là phần 1, phần 2. Nên là nó sẽ quay lại cái đoạn loading screen nha. Chắc là nó lên thì ở đây này. Mình xem có cái extra gì không. Anthology thì nó sẽ mời mình. Nên là mình sẽ quay lại mình chơi lại cái Man of Maiden này, cái Little Hope này. Và cái cuối là nó sẽ là cái Devil in Me này. Là cái banh tranh bên cạnh này. Nhưng mà rõ ràng bây giờ chúng ta chưa có cái game này. Bonus feature, cái này xem lại mấy cái. Chắc mình hy vọng là mình sẽ xem lại được hết mấy cái kia sao? Của cái ông là random ấy. Mình lại không có đủ từ pack 1 đến pack 5 á. What the fuck. Không thể tin này. Twenty-ninth of December. Pullman says the radio has been sabotaged. An expert job with vital wires severed. Someone wants to cut us off from the outside world. Eileen fought in the resistance. But while she is undoubtedly capable, I refuse to accept responsible. Ông ấy đang nghi ngờ người của ông để phá cái hệ thống camera. Ở đâu? Radio ấy. Everyone remains a suspect. All I can do now is place sentries on the expedition's equipment. "30th of December. Mary's condition worsens. This evening, I awoke from an exhausted daze
to find Lady Bradshaw asking my wife more of her damned questions. Mary was babbling something about winged demons. Cái này hình như là nó ấy lại thôi. This. Bradshaw's eyes lit up and she asked whether Nên Mary mình sẽ không ấy nữa. now. Như mình không quay lại được ra nhỉ. My wife lashed out, clawing at Bradshaw's Đen, chest. nên mình xem mà lại nốt. Lady Bradshaw withdrew, and I was, after a while, able to calm my wife. Nên là nó sẽ sâu chuỗi hết tất cả mấy cái này lại, trở thành một cái đoạn hoàn chỉnh. 31st of December. 31. Mary is dead. I sat with her in her final moments, telling her how sorry I was. Sorry for accepting Bradshaw's offer. For ever coming to Cái đoạn này this mình chưa có rồi nhỉ. hell-forsaken place. For placing my vanity above our love. When Mary spoke about the end of everything, I knew she sensed death coming. With her last words, He make me she sweat made me bury. swear to bury this Cùng với lời nói place. cuối cùng của ấy, cô ấy đã muốn tôi thề là sẽ chôn vùi cái nơi này mãi 9 mãi. p.m. Something unholy has happened. As I sat with my wife, I noticed something in her hand. The Lady Bradshaw Bradshaw's brooch. She must have pulled it from her shirt when she grabbed at her. Turning it over, I noticed that it looked like one of the creatures we'd exhumed from the cocoons. Were these the demons Mary had spoken about? Had Bradshaw known all along what we'd find down here? Then Mary's corpse moved. It was not my wife. It was something inhuman. It leapt at me, and only the bars of the cell spared me from its fury. The camp is in uproar. Workers are missing, and Lady Bradshaw has returned to the city deep below. No one Nên nó có knows một số cái why, đoạn thêm vào. but I can guess. She yearns for the same fate that befell Mary. She wants to be one of them. Bà ấy muốn được bất tử nhưng mà cuối cùng là bị gọi là giết ấy. Thì nó biến thành zombie. 1947. Nên đây là cái đoạn đầu tiên luôn này. The saboteur has struck again, sealing us in here. We are hopelessly trapped with those things. All around us, they shriek from the darkness. Crow has set up his machine gun, pointed towards the catacombs. Mary was right. We cannot fight that which does not live. There is only one option now. Bring the whole Nên là ông damn Randolph này là down. chết ở ngay đoạn đầu tiên này. Even if it means Nhưng bringing mình không biết là it down xác on ông này their đâu. own heads. They cannot be allowed out of here. When this temple falls, my wife and I will be buried together, side by side. I owe her that, at least. Nên là cái câu chuyện ba này còn nhiều hơn cả mấy cái bọn nhân Portrait vật that I này. carry in my watch case is the Mary that I remember, not that thing in the cell. This was all Lady Bradshaw's doing. She knew all along what was down here. She led us to them. I found her below, hunched over the murdered corpse of Van Hoyten. Van As she turned to face me, Van Hoyten, Van I saw Hoyten. that she had changed. My hand fell to the closest weapon I could find. Nên là bà Bradshaw, cái bà biến thành con kia. Ông xin bà chết. The metal, impaling her in the heart. She died. Unholy screams echoed from deep below, as if answering the sudden release of blood. Hình như là chết là cái xác ở chỗ trong cái hầm mộ They thôi. are coming. We must end it here, with fire and gunsmoke. If there is time, my last act will be to dictate this diary onto tape. Perhaps, if it is found in the rubble, it can serve as a warning to any who follow us. The bones of this temple are drenched in blood.
We have set foot on an uncharted shore and roused something ancient and wicked. A blasphemy. Bang này sắp chết rồi, còn văn vẫn rất là kinh. For eons we lived as children in this world, Unaware of horror in slumber beneath our feet. Now we have blindly thrown open the gates to madness. I fear being taken, but I must do what I must. We must seal this place for eternity, for all mankind. Mary, I'm sorry. Bạn kiểu cái nhân vật lồng tiếng ra là Randolph này, cũng kiểu cũng là nhân vật rất là quan trọng trong game luôn đấy. Sau khi chúng ta đi qua cái cốt truyện này, nhưng mà cuối cùng ông ấy đã chết. Nên là hình như là cái ông là cái bà Bradshaw, cái là cái bà mà nằm ở trong cái chỗ mà kiểu là catacomb ấy, cái chỗ mà mình lấy được cái cọc rồi mình xiên cái thằng Joey ấy. And nó sẽ có cái commentary of the Heart of the Ash. The creature has powerful claws and fangs Thì formed mình sẽ from xem lại mấy cái hardened đoạn này thêm có gì hơn. and identifiable tissue. Two of the incisors appear grossly malformed and discolored. Blood is like nothing I've seen. We always like to base our stories in some sort of real-world truth, a piece of folklore or a piece of mythology. With vampires, obviously, there's so much to choose from cultures all the way around the world. So rather than pick one particular legend, we thought it would be fun to create a monster that ties all of those legends together in some way. So we had an idea for a creature that lives underneath the ground and emerges every few years. Our vampire is actually an alien parasite. It invades a host body. The creatures that you see in House of Ashes, the winged demonic creatures, were actually once a intelligent race of cosmic nomads traveling through the stars on this big generation ship. They somehow picked up this alien parasite and ravaged through their crew, and their ship went out of control and crash landed into prehistoric Earth, where it was buried under the ground in what is now the Zagros Mountains. Being a parasite, this alien slug needs to find a host body, a living body or a recently dead one. Once it invades that body, it grows inside it, killing the host if host is still alive. And its tendrils reach out into the host's Nên là cái đoạn này nếu mà chúng ta không giết cái ông kia thì sẽ đấm nhau trong này này. Thì cũng rất là gấu ấy. It then goes on the hunt for blood. It feeds on the adrenaline in blood. So in order to get the adrenaline pumping, it needs to terrify its prey. So it shrieks at them and drags the kill out until the blood is really, really pumping, and then it strikes. You keep lookout. Fuck! Lookout for what? We wanted to show the viewer different forms of the creature and make them think that initially it's a demon, then they think that it's a vampire, and then finally the revelation that it's an alien. Thế này cái đoạn nó sẽ viết thằng Eric này. So just to explain where the parasites have come to infect some of our game characters, this shows a game character who's going through different stages, is infected, starts to affect the character, and there's a final look where the fangs are coming through the skull. So that's one of the developments of how our classic vampire is actually a host. Another example of that is an Akkadian warrior who's been taken over by the parasite, and again the fangs have come through, the vines are poking through the head. This human is now being taken over, his skin is dying, the parasite is trying to grow within. But we progress that into looking at the design on the alien demon, I call it. This had to have very unique elements that came through from the head design. So we've got a very animalistic head here, but also we've got the fangs. These fangs are coming from the parasite that's within, so the fangs are coming through. It's almost deforming the shape of the host. Oh, shit. What the fuck happened to your teeth, buddy? We refined that further to what is our final head, where the ear is a part of the skull and it flexes open. A bit like a frill lizard, where the frill of the canopy comes out, our head is actually moving apart. And we've got illustrations that show that, where the head is dormant and is concealed, but then as it hears and wants to resonate, the skull expands open. And that then allows the creature to hear and pick up on anything within the environment.
Characters, it's always good to base at least some of it on anatomy that we recognise, and that provides a foundation for the vampire. It's bipedal and human in its structure. We've just changed things, tweaked them, made them a bit more alien. So, for example, the ribs joined together at the sternum to form a rib cage, but we've expanded it out quite a lot, and some of the ribs are fused together to make bony plates. It's just to suggest that it's had a very different evolution from a human. We tried a version with human-style legs, but in the end, we went for a dog-type leg. It just made it more creature-like and more threatening. And we added bird-like talons on the toes, just to give it some natural weapons and make it into a predator. We didn't want to focus too much on bat reference, because we were trying to steer away a bit from the classic bat-like vampire. We did go for 2 sets of bat-like wings. One of the shots in the game is of the vampire jumping down from above, backlit with its wings out in an attack pose. And when we saw that pose, we decided to add an extra set of wings attached at the hip joint. Just really helped that silhouette. The environment is very interesting because they can use not just the floor, they can fly as well. They can walk on the walls, but they've got claws. So imagine something really interesting in a cave where you've got creatures coming towards you, you know, from every angle. I think that visually is something impactful and very interesting to look at, and scary. One of the interesting parts is the finding of those nuances and details that really bring the character to life. How does it move? How does it behave and act? We had motion capture, and then we had the more traditional computer animation keyframing. On the motion capture side, there were a variety of different setups that we tested. We had arm extensions, and then we had various different leg stilts that our creature actor used. But what was apparent when filming this was that it really limited his movement. So in the end, we decided not to use any of that, and he just performed himself. Basically, this gave him the freedom to really express that physicality in acting and gesture. They react to sound like bats. They hear you, they hunt you. The vampires have these head plates, these bony kind of gristly structures on their heads that click and vibrate, kind of like a bat's echolocation. They're used to survey environments and to locate prey. We went through a lot of different iterations, and we tried a lot of different things. Like I think I sampled keyboards and mouse clicks, and then used a scooter fender and a wet trainer, and it made this organic, clicky, squeaky sound. And then I had a friend of mine in the States take a taser to a bunch of meat and a bunch of like organic material, and it came out a lot more aggressive. It just sounded meaner. I got something for you. And then the biggest thing that we had was this little tiny drum and a rod with fishing line in between it. So when you twisted a rod, it made this popping sound. So that ended up being one of the main tonal layers for it. But none of them quite fit right. But once we put them all together and like layered them all together on top of each other, then it started to actually work as a holistic, organic thing. Something entirely new to House of Ashes, which is a classic horror movie trope, is the vampire point of view shots, which we use a very wide lens, and we use some perspective distortion on those shots, which helps sell the power and hunger of the vampires as they're chasing the soldiers, and it helps make the soldiers feel very small and very weak. And doing so, it also helps us as the player realise that these vampires are inhuman, and that when we're watching what they're doing, they're bouncing off of walls and they're climbing on the ceilings and flying. At any time in the game, the players could be running through an endless maze of tunnels, and we use very tight shots on these with a lot of handheld, a lot of tilt again, to emphasise this claustrophobicness and this tension and not being able to see what's chasing them. And it's in complete contrast then to later on in the game, where we see these grand environments that they uncover, which could be a temple, a city, or things like that, that we have these wide shots that really sit still and just let the player soak in that environment. This is the most complex creature that we have ever animated in the studio. But the challenge is more than a challenge, is the fun to do it. Because it's not a real creature. Nên là ngay cả những cái đoạn này mình cũng không skip. Nó không nút để mà chúng ta bỏ out. You can use your imagination to make it more interesting. We're facing an enemy we know zero about. An enemy of unknown size and their home turf. Sucks to be us.
Nên đây là cái đoạn mà thằng Eric bị chết. Dark Picture Anthology. Ok, chắc là mình nghĩ là đây là tất cả mọi thứ mình có thể cho các bạn xem cái lựa chọn cũng có thể gọi là hay nhất đấy ở cái trò này. Nên nếu các bạn muốn chơi thì đây cũng có thể coi như là cái guide cho những cái kiểu quyết định trong khi mà chúng ta chơi ấy. Nên là nên là chúng ta phải chơi có rất nhiều cái quyết định khác nhau, rất khó để đến một cái kết thúc này ấy. Nếu mà chúng ta không biết, và nếu các bạn nào mà tự kiếm thì các bạn phải chơi lại rất là nhiều lần đấy. Và nếu các bạn là không có nhu cầu chơi thì hy vọng là cái video mình cũng mang lại cho các bạn tất cả những cái nội dung gì trong game, hay nhất trong game này. Ok, mình sẽ kết thúc đây. Và nếu các bạn nào xem được cả cái livestream và xem được thêm cả cái này thì cảm ơn các bạn đã theo dõi cả cái trải nghiệm của cái game đầy đủ từ lúc đầu mình chơi đến cái phiên bản mà đầy đủ nhất của cái game House of the Arch. Nên mình sẽ quay lại để mình chơi hai cái phần 1, 2 ấy, để mình chơi ấy. Còn nếu có thể thì về sau mình sẽ chơi phần 4 ấy. Nên ok, mình sẽ quay lại sau. Nên là cảm ơn các bạn đã theo dõi. Nên nếu các bạn chưa đăng ký, hãy like video, hãy comment, ném những cái gì tích cực trên cái video để mình để YouTube nó đề xuất ở channel mình. Và nếu có thể thì hãy trở thành thành viên để support việc mình có thể tiếp tục làm được những cái nội dung kiểu là nó mang tính chất là what to trên cái channel này. Cho những cái game này và đặc biệt là những cái game cũ hơn như là Chrono Trigger này, Persona 5 các kiểu, hoặc là luật sư biện hộ trên cái channel của mình ấy. Nên một lần nữa cảm ơn các bạn thành viên đã support, và cảm ơn các bạn nhà tài trợ đã và đang support cái channel của mình. Đó là bạn Penguin, bạn Thích Thân này, do bạn Tú Nguyễn đã tài trợ channel mình. Hy vọng các bạn nếu mà xem cái video cũng có thể trở thành thành viên để support cái nội dung hiện tại và sắp tới trên channel mình. Ok, mình cảm ơn các bạn theo dõi về video và mình sẽ quay lại chơi cái phần khác. Hy vọng các bạn tiếp tục đón xem. Ok, mình xin cảm ơn và xin hẹn gặp lại.